Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn thêm một cách nhồi bột nếp mới lạ, giúp cho vỏ bánh được mềm dẻo, bóng đẹp. Phần nhân bánh được làm từ củ cải vừa ngon vừa ngọt, không bị đắng. Bánh này theo khẩu vị nhà Hana ăn rất là ngon hơn cả bánh ít trần. Trước tiên để chuẩn bị phần bột, Hana sử dụng 5 gram bột gạo và 100 gram nước. Mình sẽ khuấy đều. Sau đó thêm vào 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu ăn giúp cho vỏ bánh được mềm dai và bóng đẹp. Phần bột nếp trong công thức này, Hana sử dụng 500 gram bột nếp của Thái. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại nào mà mình có. Thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối. Dùng đũa khuấy đều hỗn hợp bột lên. Và để qua một bên. Kế tiếp mình sẽ bắt son bột gạo lên bếp. Khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp sôi thì mình sẽ tắt bếp. Và cho từ từ hỗn hợp bột gạo vào bột nếp. Mình vừa cho mình vừa dùng đũa để khuấy. Sau đó mình sẽ dùng cả hai tay vừa chà vừa xới bột lên cho hỗn hợp vừa tơi vừa mịn khoảng 5 phút. Sau 5 phút thì mình sẽ cho từ từ 370 gram nước ấm vào bột. Mình vừa cho mình vừa khuấy. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần. Mình chia ra nhiều lần nhỏ. Và dùng tay nhồi thành khối bột dẻo mịn. Lượng nước trong công thức có thể điều chỉnh theo độ hút nước của bột, có thể nhiều hơn hoặc ít hơn của Hana. Miễn sao cô bác, anh chị và các bạn nhồi thành một khối bột dẻo mịn, mình lấy thử ra một viên bột ép dẹp, bột không bị nứt là đạt. Sau đó bọc khối bột lại để nghỉ khoảng 30 phút. Kế tiếp, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Hana sử dụng 20 gram nấm đông cô, cho một ít nước ấm vào. Mình sẽ để khoảng 15 phút cho nấm mềm. Phần hành lá trong công thức, Hana sử dụng 50 gram. Hai 20 gram gừng mình cũng cắt nhỏ. Hana dùng khoảng 400 gram củ cải trắng. Sau khi gọt vỏ rửa thật sạch thì mình sẽ đem cắt sợi. Nấm đông cô sau khi mình ngâm mềm thì rửa thật sạch và cắt hạt lựu. Thịt heo thì Hana sử dụng 130 gram thịt heo bằm. Cô bác, anh chị và các bạn đừng xay nhuyễn quá không ngon. Gia vị ướp vào thịt gồm có một ít đậu hành, một ít gừng băm nhỏ, 1/4 muỗng cà phê bột nêm ga, 1/2 muỗng cà phê đường cát,
1/2 muỗng canh nước tương loại nhạt, 1/2 muỗng cà phê dầu hào. Mình sẽ trộn đều lên và để qua một bên. Đun sôi khoảng 1 lít nước. Sau khi nước sôi thì cho vào 1/2 muỗng cà phê muối và cho hết phần củ cải trắng lúc nãy vào. Mình sẽ chần củ cải trong nước sôi khoảng 2 phút. Sau 2 phút thì mình sẽ vớt củ cải ra ngoài thau nước lạnh và để cho nguội bớt. Sau khi củ cải nguội bớt thì mình sẽ đi vắt ráo nước. Để nhân được gói dễ dàng thì Hana sẽ cắt củ cải cho nhỏ bớt. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cắt nhỏ quá, ăn không ngon. Vắt một cái chảo nhỏ lên bếp, đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có tôm khô thì mình sử dụng, không có mình sử dụng ruốc khô giống như của Hana. Hoặc là mình có thể bỏ qua, chỉ dùng thịt không cũng được. Khi dầu nóng thì cho vào chảo 20 gram ruốc khô, rửa thật sạch. Và mình sẽ xào cho phần ruốc này tới khi có mùi thơm thì tắt bếp và cho vào tô củ cải lúc nãy. Cho chảo trở lại bếp, đun nóng thêm 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình sẽ cho thịt vào và xào cho tới khi gần chín. Thêm đầu hành lá, gừng và nấm vào. Mình sẽ đảo đều, vừa xào vừa nấu cho tới khi hỗn hợp chín hoàn toàn thì tắt bếp. Thêm vào tô phần hành lá cắt nhỏ, một ít tiêu và dùng đũa trộn đều hỗn hợp lên. Lúc này, cô bác, anh chị và các bạn có thể nếm thử nhân và điều chỉnh theo khẩu vị gia đình của mình. Phần nhân này Hana thấy rất là vừa ăn. Sau khi chuẩn bị nhân và bột xong thì mình sẽ đi bắt bánh. Với liều lượng trong công thức này, Hana làm được khoảng 20 cái bánh. Mỗi cái bánh Hana sẽ sử dụng khoảng 40 gram bột. Và mình cũng chuẩn bị thêm một ít dầu ăn, một ít lá chuối để một chút mình lót bánh. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình có thể dùng giấy nến cũng được. Phần tạo hình cô bác, anh chị và các bạn nhìn theo Hana làm thì sẽ dễ dàng hơn. Thêm một ít dầu ăn ngoài vỏ bánh giúp cho vỏ bánh sau khi hấp bóng đẹp và mịn mượt. Trong khi tạo hình bánh, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một nồi nước sôi. Sau khi nước sôi, mình sẽ cho sửng bánh lên hấp khoảng 8 phút. Trong thời gian 8 phút mình canh, 3 phút mình mở nắp một lần và đậy lại. Mình làm như vậy thì phần vỏ bánh không bị biến dạng. Đồng thời cũng làm cho vỏ bánh luôn mịn mượt. Và mình sẽ tiếp tục làm với phần bột còn lại giống như vậy cho tới hết.
Và đây là bánh của Hana sau khi hấp đủ 8 phút. Sau 8 phút thì mình sẽ dỡ nắp và lấy bánh ra. Vì mình có dỡ nắp 2 lần nên cô bác, anh chị và các bạn có thể nhìn thấy phần vỏ bánh bên ngoài rất là bóng đẹp và mịn mượt. Với cách lấy trùng bột gạo giúp cho vỏ bánh được mềm dẻo. Bánh này Hana vừa hấp xong nên rất là nóng. Và đây là bánh của Hana sau khi để thật nguội. Vỏ bánh luôn bóng đẹp và mềm dẻo. Phần nhân bên trong thì rất là vừa ăn. Củ cải do mình có trụng qua nước sôi nên rất là giòn và ngọt, không bị đắng. Kết hợp với phần tôm thịt và hành lá rất là thơm ngon. Bánh này Hana cảm nhận ăn rất là đặc biệt, ngon và không ngán bằng bánh ít trần. Cô bác, anh chị và các bạn có thời gian nhớ thử xem những gì Hana nói đúng không nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 3.